mà đây có một chút Đây gạo, coi chút như là nó cũng xì cả với mẹ các chú rất là nhiều. Sao mổ tay ấy ra trồng rau to mấy nữa có sâu cho Sáo ăn nhá. Đây mình có bán gạo không nhỉ? Có. Lấy gạo gì? Lấy cái vỏ gạo để mình kiếm gạo. Có gạo gì ngon, nhiều loại. Có nhiều loại. Sang kiên đấy. Bán cái đấy có mà nấu à? 230.000 rồi, 8.000. Vâng, có 1950.000. Có 1950.000 này vâng. Vâng, bao nhiêu? 160.000 này, cộng với lại 47.000 cộng với 50.000. 250. Cháu tôi chẳng Ai dù em bé thích tiền. Em bé thích tiền quá. Đấy, nó biết ngồi hòm rồi đấy. Rồi cất đây cho bà. Chào quán nhá. Gia đình cảnh khó khăn thì tí gạo thì ấy cho anh chị. Mà đây có một chút gạo, Đây coi như là nó cũng xì cả với mẹ các chú rất là nhiều. Thế là hôm nay thì coi như là các chú nó vào và giúp đỡ gia đình anh chị thì coi như là nó cũng không biết nó gì hơn các chú đâu. Thôi bọn em có của ít lòng em rồi chơi với anh chị một tí, thăm gia đình một tí. Cả với các chú. Trong cái chân đó đó. Cái trời nhé đó ra. Cái gì đó. Chị vào nước chị ơi. Không ảnh hưởng tới nhưng mà coi như là từ ở dưới ruộng này thì nó trồng hết cái cây ra vào thì nó
ngầm mẹ nó chết hết cái cây già. À, ngập hết rau của anh à? Ngầm hết mẹ, ngầm hết cái ruộng đấy. Mất hết rau à? Mất hết cái cây già ấy. Cái giang. Cái già ấy. Bây giờ là năm nay thì anh nó không cấy đâu. Cái lúa là năm nay không bởi cấy. vì là nó cho đúng là cái đất ở đây thì đất chua này thì coi như là Không cấy tác không được. là nó cái lúa thì đây lấy không nạt. Mời anh chứ. Thế là hoa màu cũng không ăn thua anh nhỉ? Ngập là nó ngâm ở trên. Ô, mẹ nó mất cái tính mẹ cái cây ra thì nó mất chục triệu. À, mất chục triệu. Em đến chơi với gia đình một tí xong là em xin phép anh em đi về xong rồi. Thế em lại đến. thỉnh thoảng anh em mình thì coi như là thỉnh thoảng cũng phải vào anh chơi anh nhá. Vào anh chơi nhá. Và nhất định là chúng em hỗ trợ được cái gì em hỗ trợ. Thế nhá. Chú về nhá. Vâng, em chào anh. Chị ơi, thế em đến chơi một tí em với anh chị em đi về thì nhá. Em về đây. Ở nhà ngoan không đi chơi đâu nhờ. Chơi nhá, để anh trồng rau nhá. Hết đồ ăn rồi mới ra.
ăn rau không? Đấy, ăn này. Trồng cái rau đấy to cho các bạn ăn nhá. Đấy. Ngủ tay à? Ý già. Đấy, một lá này, ăn lá không? Ăn không? Đấy. Mà để anh trồng rau thì nắng lắm nhá. Mấy nữa bắt sâu ăn nha. À, sao mổ tay ấy ra. Trồng rau to mấy nữa sâu cho Sáo ăn nhá. Trồng rau đó. Đó.